Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Chuyện Lệnh hôm nay. Và đây là video nói về cái chiến lược giao dịch. Tôi sẽ trình bày một cái quan điểm về một cái chiến lược giao dịch đơn giản mà ai cũng có thể áp dụng được ngay lập tức dành cho người mới. Đầu tiên là gì ạ? Chúng ta cùng tiến đến với chart ngày. Việc đầu tiên trong cái bước này đó là chúng ta mở cái chart ngày ra. Ở trong cái bước đầu tiên này chúng ta sẽ quan sát về các cái vùng kháng cự hỗ trợ trên chart ngày. Ở đây thì tôi cũng đã kể trước những vùng kháng cự hỗ trợ. Đây là chart cái FVG của chart ngày. Tôi sẽ đặt đó. Và đây là các vùng FVG. Đầu tiên khi giá chạm cái FVG ngày tại ngày 23 tháng 4 thì chúng ta khi nó chạm FVG ngày chúng ta tiến hành mở cái chart H1. Chúng ta mở chart 1 xem nó có điểm đảo chiều hay không. Đúng không ạ? Điểm nó đây chúng ta cùng nhìn. Ở chạm FVG này thì chúng ta xây dựng một cái tín hiệu ở trong cái vùng này, có tín hiệu để chúng ta đánh lên hay không. Vậy cái đầu tiên là chúng ta xác định các vùng cản của ngày, hỗ trợ của ngày. Sau đó chúng ta mở chart H1 để chúng ta mở xem cái điểm kháng cự và hỗ trợ nó ở đâu. Ở đây chúng ta có một cái nền OB. Vậy cái điểm kháng cự nó sẽ nằm ở đây. Đấy, nó vừa chạm điểm kháng cự ở trong cái vùng dâu của OB đẩy này thì chúng ta thấy nó rơi xuống. Đầu tiên ở đây thì chúng ta xác định xem nó có một cái cấu trúc giá đi lên hay không. Ở đây chúng ta cùng nhìn này. Ở đây nó đã xuất hiện một cái cấu trúc giá đi lên này. Vậy thì tiếp theo giá sẽ đi lên theo cái mô hình đáy thấp dần. Và ở đây chúng ta cùng nhìn, đầu tiên nó sẽ chạm cái OB tại đây. Đúng không ạ? Tiếp theo nó sẽ chạm OB tại đây. Cái OB này. Đó, và qua ngày hôm sau chúng ta có một cái nền OB và FVG thân dài ở đây. Thì chúng ta xây dựng một cái tín hiệu tại cái vùng OB đẩy tiếp theo của M15, nó có tín hiệu cho chúng ta đánh hay không. Đó. Vậy thì ở đây thì chúng ta chỉ đánh theo ở mốc 19 giờ 45 đến 20 giờ này. Khi giá phá vỡ cây nến OB này, chúng ta tiếp tục đánh lên và chúng ta đánh đến cái vùng cản trên này. Đây là cây nến OB của H1. Tiếp theo là chúng ta thấy giá phản ứng quay trở lại. Thì ở đây có hai cái điểm lấy thanh khoản mà chúng ta cần lưu ý. Một là có cái thanh khoản ở đáy ở trên M15 đây, đúng không ạ? Hai là tại vùng dưới cây nến OB này cũng là một cái đáy tiếp theo. Vậy thì sau khi lấy thanh khoản đây nó có lên hay không thì chúng ta cùng phân tích. Vậy thì ở đây chúng ta có một cây nến bích nến. Vậy thì giá clear xong bích nến, giá quay đầu thì chúng ta có thể đánh lên dựa vào hai cái cây nến OB này. Đấy. Khi giá quay đầu trở lại cái nến OB này lên thì chúng ta tiếp tục đánh lên dựa theo một cái cấu trúc là cấu trúc trong một cái giá nhỏ hơn. Chúng ta cùng khoanh vùng cái vùng này lại. Tôi sẽ tô màu cho vùng này. Chúng ta bước vào chart M5. Thì tại đây chúng ta đánh như thế nào, đúng không? Khi giá quay trầu trở lại và bật lên thì chúng ta tiến hành setup lệnh. Vậy thì ở đây thì chúng ta cùng nhìn. Ở đây có một cây nến OB đây. Thì chúng ta chờ nó clear cây nến OB này và quay trở lại vùng cây nến OB này. Chúng ta sẽ đánh. Và cái điểm tín hiệu của chúng ta sẽ nằm ở mốc 3333 và chúng ta hoàn toàn cắt lỗ hướng 3330 và dưới cái nến OB đẩy. Dưới cái nến OB đẩy này. Đó là cách tín hiệu chúng ta giao dịch theo xu hướng lên. Và chúng ta cái điểm thanh khoản của chúng ta cũng ở cái vùng đỉnh này. Đó là cách xây dựng tín hiệu giao dịch. Đây chúng ta lại mở chart ngày và chúng ta cùng thấy là ở chart ngày đây nó có một cái điểm thanh khoản ngày ở đây. Thì chúng ta cùng theo dõi đây.
tôi sẽ kéo dài cái điểm thanh khoản này ra. Đây, thì ở đây chúng ta có một cái điểm thanh khoản, chúng ta cùng theo dõi xem giá có lấy thanh khoản và có cấu trúc hay không. Chúng ta mở chart M15. Ở chart M15 thì giá xuất hiện một cái tín hiệu như thế này. Vậy ở đây chúng ta sẽ đánh như thế nào? Để chúng ta cùng nhìn. Đây là một cái nến OB đẩy xong đó giá giảm. Vậy thì đây là chân nến OB. Nếu như giá vượt qua cái chân nến này và tiếp cận cái vùng này thì chúng ta sẽ đánh lên. Nếu như giá quay đầu chúng ta sẽ đánh xuống, và chúng ta cùng vào chart M5 xem tín hiệu tại đây. Ở đây thì chúng ta cùng nhìn. Trong M5 giá có cấu trúc cũng như vậy, giá từ đây đi xuống như thế này. Chúng ta cùng nhìn, giá đi xuống như thế này. Và quay trở lại lên đỉnh cao nhất đây, chúng ta hợp nhất hai cái đỉnh gần nhau này lại. Giá đi xuống như thế này. Đó. Thì ở đây giá hình thành một cái chữ N. Vậy thì cái điểm quay đầu của đường giá sẽ nằm ở đâu? Đúng không ạ? Điểm quay đầu của đường giá chúng ta phải xem những cái OB nào sẽ là điểm quay đầu của đường giá. Thứ nhất, chúng ta xét về cái OB đẩy ở cây nến có dâu dài nhất là đây. Thứ hai, chúng ta xét một cái vùng OB là ở vùng này. Đó. Vậy thì giá chạm OB, giá đẩy xuống. Vậy thì tiếp theo chúng ta sẽ tìm một cái nến OB, đúng không ạ? OB đẩy để chúng ta đánh giảm giá. Tại vì nó đã hình thành cái mô hình rồi ạ. Thì giảm giá đến đây. Chúng ta lại đến đây. Đó. Vậy thì chúng ta có thể sell ngay ở cây nến khi mà giá đóng xong cây nến OB đây. Đóng xong cây nến OB M5 và giá đi qua giá mở ở đây, đi lên đây và đâm xuyên qua thì chúng ta sẽ sell ngay ở vùng 3.346 và cắt lỗ hoàn toàn ở 3.349, 3 giá. Đó là cái cách mà chúng ta giao dịch theo tín hiệu mô hình hiệu quả. Đây, mô hình hiệu quả của nó sẽ là như thế này. Đó là cái mô hình hiệu quả mà chúng ta giao dịch. Vậy thì tổng kết lại thì có 3 cái bước mà chúng ta phải để ý. Thứ nhất, đó là cây nến ngày. Cây nến ngày nó mở ở đâu? Đúng không ạ? Chúng ta phải xác định được điểm mở cây nến ngày. Cái thứ hai nữa, chúng ta xác định được điểm thanh khoản của cây nến ngày. Ví dụ ở đây trong chart 1 tôi xác định được điểm mở của nó ở vùng 3.349. Đây. Đây là điểm mở của cây nến ngày. Đó, chúng ta nhìn thấy là điểm mở cây nến ngày bắt đầu ở vùng 3.349. Và sau khi giá ở trên này chúng ta thấy giá chạm một vùng thanh khoản, giá có phản ứng ở trên chart M15 và giá đi là rất là mạnh. Đây, điểm giảm giá rất là mạnh. Vậy thì chúng ta chờ đợi một cái cấu trúc mô hình hiệu quả nó hình thành. Đó, khi mà có cấu trúc mô hình hiệu quả M5, M15 chúng ta sẽ giao dịch. Đó, bước đầu tiên là Open Day. Đó. Thứ hai, điều chúng ta cần là một mô hình hiệu quả tại chart M5, M15 thì ở đây chúng ta đã có rồi. Đây, nó chính là cái này, đúng không ạ? Vậy thì điều kiện thứ hai chúng ta có rồi. Điểm thứ ba chúng ta cần đó là điều kiện để vào lệnh là khi giá quay trở lại cái tín hiệu các khối OB đẩy hoặc là một vùng FVG thì chúng ta giao dịch theo cái mô hình hiệu quả này. Vậy thì đó là 3 cái điểm mà quan trọng nhất trong cái mô hình hiệu quả. Thì bây giờ tôi sẽ tiếp đến các mô hình hiệu quả mà chúng ta hay gặp. Thì tổng kết lại chỉ có 4 cái mô hình hiệu quả chúng ta hay gặp trong cả hai phe buy và sell thôi. Thì cái mô hình đầu tiên đó là gì ạ? Mô hình breakout. Chúng ta cùng nhìn. Đây chính là mô hình đầu tiên, chúng ta là mô hình breakout. Đây là hiệu quả. Nếu nó đi lên thì chúng ta cần một cái open day xong giá lấy dâu. Ví dụ như tôi sẽ ví dụ giá mở cửa open day ở đây, đúng không ạ? Đó, giá mở cửa open day ở đây, xong giá rơi xuống
để phá vỡ cái vân đây này, thì đây là cái mô hình hiệu quả. Vậy tiếp theo chúng ta sẽ chờ cái điểm hồi của mô hình hiệu quả này. Thì chúng ta ở đây chúng ta có FVG và OB. Chúng ta có FVG gạch ngang OB ở đây. Đó, thì chúng ta sẽ đánh lên để phá vỡ điểm trên này. Đó là cái mô hình hiệu quả phá vỡ. Chúng ta đến mô hình hiệu quả phá vỡ thứ hai, đó là mô hình của trường hợp giảm giá. Thì ở đây chúng ta có mô hình hiệu quả thứ hai. Đó. Đây là mô hình hiệu quả thứ hai. Vậy thì ở cái đỉnh này, xuất hiện cái gì? Ở đây sẽ là FVG này, OB hiệu quả. Đó, thì nó sẽ xuất hiện ở đây, và ở đây cũng như vậy. Đây cũng như vậy. Đây sẽ xuất hiện FVG OB, và đây sẽ xuất hiện FVG OB. Ở đây cũng như vậy. Đây cũng như vậy. FVG OB này. Đây. Đó, thì nó sẽ xuất hiện ở đây để nó phản ứng với các FVG OB ở đây. Ở đây cũng như vậy. Đây nó phản ứng với OB FVG ở đây, nó bật lên. Vậy thì ở đây cũng như vậy, đúng không ạ? Đây nó xuất hiện FVG OB này. Mà ở đây thì nó sẽ phản ứng lại với cái FVG OB này. Đây, nó phản ứng lại đây. Sau đó là di chuyển đi xuống. Đó, đây là hai cái mô hình hiệu quả trong trường hợp là breakout, phá vỡ. Đó là cái hai mô hình hiệu quả thứ nhất, breakout. Cái mô hình hiệu quả thứ hai là khối giảm nhẹ. Vậy thì khối giảm nhẹ được miêu tả như thế nào? Chúng ta cùng nhìn. Đây là cái mô hình khối giảm nhẹ. Vậy thì cái điểm tham chiếu của chúng ta nó sẽ nằm ở đây. Đây là một cái open day, đúng không ạ? Điểm tham chiếu chúng ta sẽ có giá, vùng giá quay lại, phản ứng lại cái over block của FVG ở đây. Đây sẽ là ở đây. Đó, và sau đó giá tiếp tục rơi xuống. Đó, đây là mô hình hiệu quả khối giảm nhẹ trong trường hợp giảm giá. Còn đối với trường hợp tăng giá, chúng ta sẽ có như thế nào? Đây là trường hợp tăng giá của khối giảm nhẹ. Và cái điểm entry của chúng ta sẽ nằm ở vùng này. Đây chính là cái entry của chúng ta để chúng ta phá vỡ lên trên. Và OB, FVG nó cũng xuất hiện ở vùng này. Đó, ở vùng này. Đấy là hiệu quả của, đây là cái mô hình hiệu quả trong 4 cái trường hợp này, và chúng ta chỉ đánh trong 4 cái trường hợp này thôi. Khi xuất hiện bất kỳ mô hình hiệu quả trong 4 trường hợp này ở khung đường giá là M15, M15 hay H1 hay là M5, quên, thì chúng ta sẽ đánh, chúng ta sẽ chờ đợi cái một trong 4 mô hình này hiệu quả này xảy ra ở trong chart M5 hoặc M15 tại các vùng cản của H1. Có nghĩa là thế nào? Đây, như tôi đã kể trước, ở tại các vùng cản của H1 thì chúng ta
thì xem ở đây có mô hình hiệu quả hay không thì chúng ta sẽ đánh. Ở đây có mô hình hiệu quả hay không chúng ta sẽ đánh. Ở trong chat M5, M15 này chúng ta tìm các cái vùng kháng cự hỗ trợ và chúng ta chờ đợi một cái mô hình hiệu quả tại các vùng kháng cự hỗ trợ này. Nếu như nó không có mô hình hiệu quả thì thôi chúng ta sẽ bỏ qua, nhưng trong một tuần chắc chắn nó sẽ xuất hiện mô hình hiệu quả. Từ ngày thứ 2 đến ngày thứ 6 nó có thể xuất hiện ở bất kỳ ngày nào, và chúng ta chờ đợi một mô hình hiệu quả, chúng ta sẽ đánh theo cái mô hình hiệu quả đó trong suốt chu trình đến, ví dụ ở đây xuất hiện đến cái vùng, chúng ta sẽ đánh vượt qua cái vùng này, tiến về cái vùng khoảng gap này, đó là chúng ta sẽ hoàn thành cái mô hình hiệu quả. Hoặc chúng ta sẽ tiến về cái FVG của ngày này. Đó, tôi sẽ tổng kết lại như sau. Thứ nhất, chúng ta tìm một cái chúng ta mở cửa của chart ngày. Sau đó chúng ta tìm điểm kháng cự hỗ trợ trên chart H1, xem những cái vùng kháng cự hỗ trợ này và vùng giá đang ở đâu. Khi giá tiến đến các vùng kháng cự hỗ trợ ở đây hoặc tiến về vùng dưới này, ở đây hoặc dưới này, thì chúng ta tìm kiếm một mô hình hiệu quả trên chart M5, M15. Đó, chúng ta bước thứ hai là tìm kiếm một mô hình hiệu quả trên chart M5, M15 sau khi mà giá chạm đến điểm kháng cự hoặc hỗ trợ. Tiếp theo là chúng ta chờ đợi một cái mô hình hiệu quả. Khi giá xây dựng một mô hình hiệu quả xong, chúng ta sẽ vào lệnh và chúng ta xác định cái mô hình hiệu quả đấy là tăng giá hay giảm giá. Chúng ta sẽ xác định được dựa vào cái open day này, dựa vào kháng cự hỗ trợ trên chart H1, và chúng ta có một trong 4 mô hình này xảy ra thì chúng ta sẽ đánh. Thì chúng ta sẽ đánh dựa vào mỗi mô hình hiệu quả này, nó đã cho chúng ta những cái điểm vào lệnh rồi. Điểm vào lệnh của từng mô hình hiệu quả này, đây như tôi đang vẽ ở đây, thì nó sẽ có OB hoặc FVG ở trên chart M5, M15, thì chúng ta sẽ dựa vào để chúng ta đánh. Vậy là tôi đã trình bày xong một cái chiến lược giao dịch mà có thể nói là cực kỳ đơn giản và cực kỳ hiệu quả, được xây dựng theo một cái ý tưởng mà tôi đã quan sát cũng như đã tìm hiểu cũng như phân tích dựa vào những cái tư duy chiến lược như SMC concept, chiến lược giao dịch ICT và những cái mô hình giao dịch khác. Sau đó tôi đã tổng hợp ra một cái chiến lược giao dịch nó đơn giản nhưng cực kỳ hiệu quả. Trong một tuần chúng ta sẽ không bị mất phương hướng, chúng ta sẽ có được những cái tín hiệu giao dịch tốt nhất mà có xác suất chính xác rất là cao, trên 80%, khi mà bạn chờ đợi đúng cái thời điểm để giao dịch theo cái mô hình hiệu quả này. Thì tôi đảm bảo với các bạn, bạn chỉ đánh dựa vào nguyên tắc và cực kỳ kỷ luật dựa vào mô hình này, nó cũng đem lại cho các bạn những cái sự thành công cực kỳ là ổn định và tăng trưởng rất là nhanh. Tại vì ở trong cái mô hình vàng tôi đã quan sát thì giá nó nếu như đã chạy theo mô hình thì giá chạy rất là nhanh và mạnh, và các bạn sẽ có một sự tự tin khi mà bạn gồng lệnh và để lệnh dài hơn so với những cái tín hiệu khác cũng có thể áp dụng được, nhưng nó đem lại sự hiệu quả cũng như cái độ tin tưởng nó không cao. Tôi đã và video này xin được phép kết thúc tại đây, và chúc các bạn sẽ có nhiều kiến thức để chúng ta giao dịch hiệu quả nhất. Xin cảm ơn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại ở những cái video tiếp theo.